Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Ở tập trước, sau khi đưa hai người Diệp Phàm và Bàn Bác về Linh Khư Động Thiên, thì Ngô Thanh Phong liền dẫn họ đến một ngọn núi thấp, nơi đó có một gian nhà tranh 5 gian, xung quanh nhà có 2-3 khóm trúc và một vài cây cổ thụ, nói với Diệp Phàm và Bàn Bác, đây sẽ là nơi ở của hai người trong thời gian tới, sau đó dặn dò thêm một vài điều rồi rời đi luôn. Bởi vì hào hứng muốn xem nơi ở sắp tới của mình trông như thế nào, nên Ngô Thanh Phong vừa rời đi, thì hai người đã đẩy cửa chạy luôn vào trong căn nhà này rồi. Ấn tượng đầu tiên mà hai người cảm nhận thấy là phong cách bố trí của căn nhà này vô cùng hài hòa với thiên nhiên. Ở trong căn nhà như thế này, không khéo bọn họ có thể rũ bỏ được hết phiền muộn nơi trần thế cũng nên. Theo thời gian trôi qua, rất nhanh cũng đến buổi trưa, lúc này có một thiếu niên mang cơm canh đến cho hai người. Nhìn hai suất cơm chỉ toàn rau với cỏ không có một chút thịt nào trước mắt, làm Bàn Bác có chút không vừa lòng, bởi vì một người như hắn nếu ăn uống đạm mặc thế này thì làm sao có thể sống được chứ. Mặc dù phàn nàn là thế, nhưng rất nhanh hai người cũng chén sạch sành xanh tất cả đồ ăn, ngay cả một cọng rau cũng không để lại. Sau khi ăn uống no say, thì thiếu niên kia liền mang đến 2 bộ trang phục cho Diệp Phàm và Bàn Bác. Mặc bộ trang phục này vào, trừ tóc ngắn bên ngoài ra, thì hai người trông không khác gì những đệ tử khác của Linh Khư Động Thiên cả. Đúng lúc này thì Ngô Thanh Phong cũng quay lại, lão nói muốn đưa hai người đi tu luyện. Ngay khi vừa nhìn thấy vị trưởng lão này, thì Bàn Bác liền lên tiếng phàn nàn về chất lượng ăn uống ngay. Theo như hắn nói, nếu cứ ăn uống thế này thì chưa kịp thành tiên, thì hai người họ đã vũ hóa phi thăng vì thiếu chất rồi. Ngô Thanh Phong nghe vậy cũng chỉ cười nhạt giáo huấn vài câu, sau đó đưa hai người đến địa điểm tu luyện luôn. Tại đây lão giải thích qua một số kiến thức về thế giới tu hành cho Diệp Phàm và Bàn Bác. Sau khi hai người này bắt đầu làm quen với thế giới mới này, thì lão mới nói đến một số kiến thức trọng tâm đối với võ giả tu luyện, như là khổ hải là gì và làm sao để mở được ra sinh mệnh chi môn trong cơ thể. Sau nhiều ngày nghe Ngô Thanh Phong giảng giải, thì Diệp Phàm và Bàn Bác cũng hiểu được vấn đề cơ sở trong tu luyện. Lúc này, Ngô trưởng lão mới lấy ra một pháp môn tu luyện cơ sở tên là Đạo Kinh cho Diệp Phàm và Bàn Bác tu luyện. Dựa theo những giảng giải về ghi chép trong Đạo Kinh của Ngô Thanh Phong, thì hai người bắt đầu vào việc tu luyện ngay. Sau gần 1 tháng khổ cực tu luyện, thì cả hai người đều thu được những thành tựu nhất định. Bàn Bác thì hiện tại đã có một chút cảm ứng về sự tồn tại của sinh mệnh chi môn, còn về phía Diệp Phàm, do thể chất đặc thù nên hắn không thể nào cảm nhận được sinh mệnh chi môn tồn tại cả. Thế nhưng trong mấy ngày tu luyện đạo kinh này, hắn lại cảm nhận được tinh huyết trong bản thân so với người thường lại càng thêm mạnh mẽ. Về phương diện tu luyện, mặc dù đã cảm nhận được sinh mệnh chi môn, thế nhưng mỗi lần so đấu, Bàn Bác vẫn cảm nhận được bản thân vẫn còn có chút thua kém Diệp Phàm. Trải qua gần tháng trời luyện tập vất vả, mà ngày nào cũng chỉ có rau với cỏ để ăn, thế nên Diệp Phàm và Bàn Bác liền lên kế hoạch đến hồ nước gần đó để bắt chút cá, tối về còn làm bữa liên hoan. Thế nhưng vừa mới thành công bắt được mẻ cá lớn đang định mang về nướng, thì đúng lúc này có một con tiên hạc bay đến. Thấy Diệp Phàm và Bàn Bác xâm phạm vào lãnh địa của mình, nên nó liền hướng hai người lao đến tấn công luôn. Mặc dù chỉ là tiên hạc, thế nhưng công kích của nó còn mạnh hơn tu sĩ mới nhập môn như Diệp Phàm và Bàn Bác rất nhiều, cho nên khi đối mặt với công kích của nó hai người cũng chỉ biết cắm đầu bỏ chạy mà thôi. Lúc này, thời gian khổ tu 1 tháng cũng đem lại hiệu quả, mặc dù không đánh lại được con tiên hạc kia, thế nhưng khả năng né tránh công kích và tốc độ chạy trốn được hai người vận dụng khá nhuần nhuyễn, thế nên không lâu sau thì cả hai cũng thoát được truy sát của con tiên hạc này. Sau vụ việc lần này, hai người cũng không còn mơ mộng đến cá nướng gì nữa, đành phải chung thủy với món cơm đạm mặc hàng ngày mà thôi. Sang ngày hôm sau, vì đã chỉ bảo hết những kiến thức cơ bản về quá trình tu luyện cho Diệp Phàm và Bàn Bác, nên Ngô Thanh Phong liền dẫn hai người đến Linh Khư Nhai để nghe truyền pháp cùng với các đệ tử khác trong Linh Khư Động Thiên. Vì là đệ tử mới nhập môn, nên hai người cũng chỉ có thể tìm một chỗ ở vị trí cuối cùng để ngồi nghe truyền pháp mà thôi. Nửa canh giờ qua đi, thì truyền pháp cũng kết thúc. Cảm giác của hai người Diệp Phàm và Bàn Bác về lần truyền pháp này là vô cùng nhàm chán và bình thường, bởi vì không có gì mới mẻ cả. Những kiến thức trong buổi truyền pháp ngày hôm nay thì bọn họ đều được Ngô Thanh Phong chỉ dạy cho từ mấy tháng trước rồi. Thế nhưng hai người cũng không phải là không có thu hoạch gì, bởi vì tất cả mọi người tham gia truyền pháp đều được phát cho một bình bách thảo dịch. Loại dược dịch này có tác dụng giúp cho tu sĩ mở ra khổ hải, đồng thời có thể rút ngắn thời gian và tinh lực trong quá trình tu luyện. Cầm bách thảo dịch trong tay, còn chưa đi ra khỏi quảng trường truyền pháp, thì đột nhiên có một thanh phi kiếm từ phía sau phóng qua vị trí hai người. Quay đầu nhìn lại, thì hai người đã thấy có mấy tên thanh niên đi tới, mà tên đầu lĩnh trong đám này đi lên trước tươi cười nói, cho ta mượn 2 bình bách thảo dịch trong tay các ngươi. Lời nói vừa dứt, cũng không đợi cho Diệp Phàm và Bàn Bác lên tiếng, thì tên này đã vung tay lên chụp tới rồi. Liệu rằng hai người Diệp Phàm và Bàn Bác có thể đối phó được đám tu sĩ này không? Thì mọi người nhớ theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Đến đây thì cũng hết nội dung của tập này rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo.